Xin chào các bạn. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn cái cách mình đúc bánh xèo miền Trung với cái chảo gang giống như là cái chảo nhỏ ở miền Trung mình á. Thì về bột thì mình sẽ xài bột gạo, bột năng. Bột gạo mình xài 600g, bột năng 100g. Nước cốt dừa 1 lon là 400ml, coi như gần tương đương với 400g đi. Muối thì nửa teaspoon, bột nghệ 2 teaspoon, hành lá 1 cốc, nước lạnh thôi 1350g. Bột, hai thứ bột mình trộn vô với nhau. Trong cái màn hình bạn thấy bột mình nước sẵn là bởi vì mình xài bột ngâm xay. Nếu mà các bạn xài ngâm xay á, thì các bạn sẽ coi ở cuối clip mình nói chi tiết hơn một chút. Hai thứ bột mình bỏ trộn vô xong rồi đổ nước vô. Mình sẽ trộn nước cốt dừa vô luôn. Xong bỏ muối, bỏ nghệ vô. Đặc biệt hôm nay mình sẽ xài thêm 1/4 teaspoon cái baking soda. Khi muỗng mình đang múc là cái muỗng nhỏ xíu, thành ra nó không phải là cái muỗng cà phê, thành ra lát nó chưa đủ màu, mình bỏ thêm vô sau. Đây, bây giờ mình bỏ cái baking soda vô, bỏ 1/4 muỗng. Nguyên bột nghệ nó là màu vàng, khi mà mình bỏ baking soda vô thì cái độ pH nó tăng lên á. Là khi mình chiên đó, cái nhiệt độ lên đó, thì cái màu nó hơi ra màu hơi đỏ. Cách tính nước á, thì trung bình một bột 2,5 nước, tức là 100g bột mình sẽ xài 250 nước. Như vậy là 700g bột của mình á. Cái này mình cho thêm một nghệ vô cho nó cái màu nó hơi đỏ lên, nó vàng lên nữa. Ví dụ như 700g bột là mình nhân 2 lên là mình sẽ cần là 1750 chất lỏng. Mình trừ đi 400g chất lỏng của nước dừa thì mình sẽ đổ vô là 1350g. Bạn thấy cái chảo này là mình mua ở chợ Aldi á, mua rẻ lắm, có mấy đồng mình cũng quên rồi, lâu rồi. Nếu mà các bạn về các bạn xài á, nó nặng lắm, và với lại cầm cái tay nó cũng nóng nữa, thành ra mình không cần cầm, mình chỉ để cái chảo mình để mình đem ra vườn mình làm ở trên cái grill á, nó hơi nghiêng một bên, thành ra dầu nó chảy qua một bên. Thì các bạn mình mua về thì mình cũng theo cái hướng dẫn của cái chảo, tức là mình cho nó ăn dầu nóng lên, xong rồi mình lau khô, mình cất. Sau khi mình chiên dầu xong, chiên bánh xong á, thì mình cũng coi như là mình rửa sạch rồi, mình cũng thoa một lớp dầu trước khi mình cất nó lên thì nó không có bị rỉ sét. Bạn thấy cái bánh nó hơi có màu đỏ, nghiêng về màu đỏ đó. Mình đổ hơi ít dầu cái này. Cứ đổ dầu, dù cái chảo mới hay chảo cũ, mình chiên 1-2 cái đầu thì nó hơi bị dính, mình cạo nó dính luôn ở trong cái đồ đó, mình kêu ra khơi ra cho nó sạch.
thì bắt đầu cái thứ ba thứ tư trở đi là ngon lành rồi. Mặc dù nó không có đồ chống dính nhưng mà nó rất là tróc, bánh nó tróc lắm. Chảo rất là nóng, mình hạ lửa hết sức xuống số thấp nhất, nhưng mà mình bạn thấy mình bỏ hành vô nó vẫn bị cháy á. Thành ra cẩn thận khi xài cái chảo gang á. Cái chảo như là một cast iron. Cái đậy lại nó hơi gần chín thịt, cái này thịt nó cũng còn hơi hồng hồng thì mình dỡ ra cho nó ráo, rồi rất là nhanh luôn, nhanh lắm. Lạng quạng là nó cháy á. Mình không kịp để chùi cái đồ nại luôn á, đánh liên tục á. Nhưng tôm thịt thì mình để lên màn hình hồi nãy đó, mình không có đọc cho các bạn có thể ngừng màn hình lại mà coi, bởi vì các bạn có thể làm nhiều hơn hay ít hơn, hoặc là các bạn có thể làm những cái loại khác, không bắt buộc phải là tôm thịt, muốn bỏ mắm, muốn bỏ gì vô cũng được. Cái này mình cũng không phải là mình bỏ hành lá, mình bỏ cái chai của Mỹ, cái lá nó nhỏ hơn. Thịt tôm bữa nay mình làm ít lại, mình chú ý mình ăn rau cho nhiều, rau mùa này ngoài vườn rất là nhiều, ra mình hái cải, hái rau thơm vô mình ăn cái này. Giống như thay vì cuốn bánh tráng thì mình chiên bột lên, bỏ ít tôm thịt thôi. Các bạn thấy nó dễ tắt lắm, nó tắt mình ngâm mau chín nữa. Cái chảo này có lý lắm nè, mua mấy đồng bạc à. Giống như bánh xèo ở miền Trung mình, bánh xèo miền Trung mình nhỏ bằng cái dĩa nhỏ xíu à, bằng cái lòng bàn tay, lớn hơn chút xíu. Ở Huế thì bánh khoái nó còn nhỏ hơn nữa, bánh khoái thì còn nhỏ, nó chiều ngang chưa được một tấc nữa. Rồi như bánh xèo thì đơn giản làm rạc vậy, rồi chút xíu là có bánh xèo ăn. Nhưng mà nếu mà các bạn giống như mình đó, thì ngâm gạo thì chỉ là gạo rồi ngâm thôi, ngâm xong mình xả nước cho nó sạch khỏi cần vo trước, rồi mình ngâm xong mình xả cho nước cho nó trong lại, rồi ngâm chừng 4 đến 6 tiếng đồng hồ. Mình xả xong rồi bỏ vô máy xay. Cái này mình không cần lắng lọc gì hết, chừng bỏ máy xay mình xong mình pha bột khoảng chừng tiếng đồng hồ là được à. Tại vì khi mình ngâm nó bột này cũng nở rồi, mình pha thêm bột năng vô thì cỡ từng 30 phút tới 1 tiếng đồng hồ là mình đút bánh xèo được rồi. Xài cái máy Vitamix hồi nào mình cũng đi tốc độ từ thấp lên cao từ từ, chứ không bấm cái rột lên cao liền thì máy mình nó khởi động lẹ quá, nó không có tốt cho máy. Xay chưa tới 1 phút là xong. Rồi vậy thì bỏ vô để mà mình là tiến hành làm bánh thôi. Thật ra cái công thức hôm nay chủ yếu là mình chỉ chia sẻ cái thứ nhất á, là mình xài cái cast iron, là tức là cái chảo gang. Và cái thứ hai nữa là mình không có xài nước soda, hay là mình không có xài nước soda là nước tạo axit. Bạn vừa thấy trên màn hình là cách làm nước mắm. Các bạn có thể làm nước mắm đặc, nước mắm trong, nước mắm gì cũng được, còn mình đưa công thức căn bản đó thôi. Rau cải thì các bạn có gì ăn nấy, thích gì ăn nấy, cải hay salad, rau thơm, ngò, diếp cá hay gì, có rau tía tô, bất cứ cái gì các bạn thích. Còn mình nói hồi nãy, tức là mình có 2 cái mình chủ yếu mình giới thiệu qua cái công thức này, là cái xài chảo không cần chống dính, chỉ cần cái chảo mà cast iron nó là nhiệt độ mình dùng lửa thấp đi nữa, cái chảo qua 1-2 cái đầu, cái bắt đầu cái thứ 3 trở sau là nó nóng bung cái chiên bột của mình lên dầu rụm liền à. Rồi cái thứ hai nữa là mình không có dùng nước soda hay là cái gì,
mình dùng cái 1/4 muỗng hoặc có thể ít hơn cái baking soda. Baking soda bạn nhớ là khi bỏ vô thì cái màu nó hơi chuyển qua màu đỏ, mình có thể giảm bớt bột nghệ xuống cũng được. Như vậy đến đây là công thức của mình chia sẻ tới đó là xong. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.